Kính thưa quý vị các bạn thân mến, nhắc đến đơn ca tài tử thì có thể là không thể không nhắc đến cái bản Dạ Cổ Hoài Lan của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Và kính thưa quý vị các bạn, cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu là một người con được sinh ra tại vùng đất Bạc Liêu này vào năm 1892. Trong cái chuyến đi về làm chương trình show diễn cuộc đời tại Bạc Liêu thì Coleman cùng với lại ekip cũng tranh thủ đến đây để thắp hương tại cái khu tưởng niệm cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu, và cũng đồng thời là cũng muốn dắt mọi người đi một vòng để tham quan cái khu di tích. Cái nơi đây đã được công nhận là một cái di sản văn hóa phi vật thể vào năm 2012, tọa lạc trên một cái diện tích khoảng 12.000 mét vuông, tức là khoảng hơn 1,2 hecta. Thì vừa từ cổng bước vào thôi chúng ta có thể thấy được cả một cái kiến trúc rất là hoành tráng ngay phía trước mặt quý vị các bạn. Đó là hình dáng của một cái ống tre, và trên đó họ khắc là họ tái hiện lại cái hình ảnh của cái đàn kim. Đàn kim có thể nói là một trong những cái nhạc cụ biểu tượng của đàn ca tài tử Nam Bộ. Không có chụp. Em đứng từ xa đó, đứng từ xa chụp cái tượng đài á. Và kính thưa các bạn, đây là cái bậc thang lối đi dẫn lên phía cái tượng đài biểu tượng của khu nhà tưởng niệm Cao Văn Lầu này. Đó, tiến đến gần thì chúng ta sẽ thấy rất là rõ ha, cái tượng đài này đúng là một hình dáng của giống y một cái ống tre. Ở bên dưới họ khoét thành hình dáng của cái đàn kìm. Ồ, đẹp quá nè. Siêu đẹp, siêu đẹp. Ui ôi. Ở bên trong cái ống tre này họ sơn một cái lớp nhũ cát vàng vàng. Nếu đứng ở dưới đây chúng ta nhìn thẳng lên là có thể thấy ngay trên bầu trời trên giống như một cái giếng trời vậy. Đơn giản nhưng mà rất là ấn tượng thưa quý vị các bạn. Thì nhạc sĩ Cao Văn Lầu còn được gọi hay có một cái gọi là nghệ danh là Sáu Lầu, sinh ngày 22 tháng 12 năm 1892. Có nghĩa là đến nay là cụ Cao Văn Lầu đã gần 130 tuổi. Thật ra thì cụ là không phải là cụ sinh ra tại xóm Cái Cui, làng Chí Mỹ, huyện Vàm Cỏ, tỉnh Long An. Đó. Nhưng mà do hoàn cảnh khó khăn thì gia đình của cụ Cao Văn Lầu đã lưu lạc về đây và đã định cư tại cái vùng đất Bạc Liêu này, chứ không phải cụ là được sinh ra, và cụ không phải là người là sinh ra và lớn lên tại mảnh đất Bạc Liêu. Đó. Nhưng mà vì cái sự đóng góp của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu đối với cái sự nghiệp đơn ca tài tử Nam Bộ, và đặc biệt là cái dấu ấn của cụ ở tại vùng đất Bạc Liêu này nó rất là sâu sắc. Chính vì vậy cho nên là
Người dân ở Bạc Liêu này xem cụ giống như là một người con tài hoa của vùng đất này, và dành cho cụ một cái sự tôn vinh phải nói là rất là đặc biệt. Đi ra mặt sau thì chúng ta sẽ thấy là một cái vinh danh đờn ca tài tử Nam Bộ. Và nếu đứng từ trên cái tượng đài cao trên đây thì chúng ta phóng tầm mắt xuống thì chúng ta sẽ thấy các công trình phụ của cái khu tưởng niệm của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Bên dưới chúng ta có thể thấy những cái nhạc cụ khác nhau được làm bằng đá. Đó là chung quanh cái tượng đài nè, ống tre này được khắc họa trên đá 20 bài tổ. Đâu có thấy đâu ta. Đâu có thấy khắc 20 bài tổ, bản tổ rồi ha. Và ở đây khi ở trên cái tượng đài ống tre này chúng ta có thể có một cái đường hai bên hông, có một cái đường dẫn đi xuống này quý vị các bạn. Đây người ta bảo rằng đây là các cái đây đúng rồi. Đó, các cái cấu trúc đá này là nói là đá này được sưu tầm từ đá Thanh Hóa, đá xanh ở Thanh Hóa. Đây phía mặt sau của bức tượng của cái ống tre thì của tượng đài ống tre, và sau lưng của cái tượng của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu thì đó là cái bản khắc của 20 bản phía trước mặt đó đúng không? Đây phía sau này là dải cổ Hà Lan nè, có ghi nè. Phần nhạc là hò là sang xê cống. Thấy không? Không thấy hả? Đó, nhắc đến nhạc sĩ Cao Văn Lầu thì là lập tức là phải nghĩ ngay đến cái bài dạ cổ Hà Lan và cái bài dạ cổ Hà Lan này đã trở thành huyền thoại. Cái sự tích của cái bài dạ cổ Hà Lan này thì vì sao có cái bài dạ cổ Hà Lan này thì nếu mà có thể hiểu hoặc là có thể tạm dịch ra nó dạ cổ Hà Lan tức là nghe tiếng trống đêm nhớ chồng. Và cái bản nhạc này thì được ông Cao Văn Lầu viết khi mà ông và vợ sống xa cách nhau 3 năm mà không phải sống xa cách nhau 3 năm mà không có con. Và chính vì vậy cho nên trong thời gian này vì khi mà nhớ tới vợ ông thường mang cái đàn ông thường mang đàn ông ra gãy. Và những cái giai điệu, những ca từ đều nói lên tiếng lòng của ông dành cho người vợ của mình. Ở đây có các cái dòng chữ trên là phần lời. Và cũng có 20 lời ở đây thì nhưng mà mình không có thấy rõ. Ta là từ phu tướng. Báo kiếm sắc phán lên đường. Đi qua coi. Đây, từ là từ phu tướng, báu kiếm sắc phán lên đàn, vào ra luống trong tinh nhàn, năm canh mơ màng. Em luống trong tinh chàng, ôi gan vàng thêm đau. Đường dầu xa ống bướm, xin đó đừng phụ nghĩa tào khang.
đêm luôn trong tình bạn, ngày mỏi mòn như đá dòng phu, dòng phu dòng luôn trong tình chàng, lòng xin chớ phũ phàng, chàng là chàng có hay, đêm thiếp nằm luôn những sầu tay, bao thuở đó đây sum vầy duyên sắc, cầm đừng lọt phai, là nguyện cho chàng hai chữ an bình an, trở lại gia đàn cho én nhạn hiệp đôi. Đó, những cái lời, những cái ca từ của cái bài Dạ Cổ Hoài Lan này như vậy cũng đủ cho thấy là cái tình yêu của nhạc sĩ Cao Văn Lầu dành cho người vợ của mình nó sâu sắc như thế nào. Và cũng ông tin rằng là một người phụ nữ vợ còn nhớ thương ông hơn nữa, cho nên ông mới đặt tên cho cái bản nhạc lòng này là Hoài Lan. Đó. Không chỉ nói lên tâm sự của ông, nói tình thương của ông dành cho vợ ông, mà Hoài Lan là còn đề cao cái sự thủy chung son sắt của vợ ông hướng đến ông. Anh như một bài 20 bản cổ, bên đây là 3 bản nam sau theo vòng. Mình đang đi tìm các cái bản 20 bản tổ chứ không phải bản cổ. Và thật sự thì thưa quý vị các bạn là sau hơn 100 năm rồi, thì từ khi ra đời thì cái bản tình ca bất hủ Dạ Cổ Hoài Lan của nhạc sĩ Cao Văn Lầu cho đến giờ vẫn còn làm rung động hàng triệu con tim của người hâm mộ Việt Nam, vì nó chứa đựng những tình cảm và nghĩa phu thê rất là sâu đậm. Đây là các bản tổ đây. Đây là 3 bản nam, gồm có Nam Xuân, Nam Ai và đảo Ngũ Cung. Nam Xuân, Nam Ai. Đứng từ xa mới thấy, mới dễ thấy hơn nè. 6 bản Bắc. Thì 6 bản Bắc này gồm có bản Tây Thi, Xuân Tình, Cổ Bản, Bình Bán Chấn, Phú Lục, Lưu Thủy Trường. Sau 3 bản Nam, 6 bản Bắc là 9 bản rồi đúng không? Vậy nên chúng ta còn 11 bản nữa. Ở đây là 7 bản Bắc lớn. Ở ngoài đây còn có 7 bản Bắc lớn là hay quá gì. Sàng Xê, Ngũ Đối Thượng, Ngũ Đối Hạ, Long Đăng, Long Ngâm, Vạn Gia và Tiểu Khúc. Và bản gì nữa? Hóa ra vậy là Vọng Cổ là một trong 7 bản Bắc lớn, đúng không? Bây giờ mình mới biết. Thấy chưa, nó cả một trời kiến thức. Vọng Cổ, Tiểu Khúc, Vạn Gia, Long Ngân, Long Đăng, Ngũ Đối Hạ, Ngũ Đối Thượng, Sàng Xê là 7 bản Bắc lớn. Rồi đây là 4 bản Oán, gồm có Tứ Đại Oán, Giang Nam, Phụng Hoàng và bản Phụng Cầu, đúng không? Phụng Cầu hay Phụng Cần ta? Phụng Cần hay Phụng Cấn không biết. Phụng Cần. Cái gì các bạn góp ý giùm nha. Đó. Vậy là tổng cộng có 20 bản tổ. Nói đến đờn ca tài tử Nam Bộ thì và trong đó Vọng Cổ là một trong 7 bản Bắc lớn. Hay quá. Đây, nãy lúc mà chúng ta đứng ở trên thì chúng ta sẽ nhìn thấy đó. Đấy là quý vị các bạn có thể thấy đó là cái tượng đài của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu, làm bằng đá xanh tạc từ Thanh Hóa mang về. Rồi bên đây là 12 loại nhạc cụ ha. Đây đầu tiên là cái sáo, 12 loại nhạc cụ của đờn ca tài tử Nam Bộ, đặc trưng, biểu trưng của đờn ca tài tử Nam Bộ. Gồm có cái sáo,
Ở đây là cái đàn tỳ bà. Chụp đặc tả từng cái hết này quay. Đây là đàn Hạ Uy Cầm. Hạ Uy Cầm hay mình còn gọi là đàn Hạ Uy Di á. Thì chắc các bạn vẫn còn nhớ là cái đàn của thầy của chú Hai Liêm là dựa trên cái nguyên lý của cái đàn Hạ Uy Di này đó. Nhưng mà chú chỉ có mấy giây. Có 2 giây thôi, còn cái đàn này là nó tới 1 2 3 4 mấy 6 giây. Và cái đàn này họ cũng cầm cái cây đó, họ cùng giờ dùng một cái thứ cũng một cái để kéo. Còn chú Hai Liêm thì chú dùng cái chai dầu gió Trường Sơn. Và đây là một cái cụ rất là quen thuộc, đó chính là sông Lan. Đó. Chắc mình phải bước mình đi lên dễ vô dòng dễ coi hơn. Chắc bước vô được. Ồ, có đi vòng nữa khi là thuộc bài luôn á, nhớ mình hay lộn á. Đây là cái đàn bầu. Cái đàn mà có một cái cần này bẻ xong rồi có một cái phím đàn 1 giây là đàn bầu. Kia là đàn tỳ bà, này đàn bầu. Đó, còn đàn này đàn guitar. Đây là cái đàn kim. Đó. Cái đàn này rất là biểu tượng của đó, cái đàn kim này là biểu tượng của của đơn ca tài tử Nam Bộ, vinh danh đơn ca tài tử Nam Bộ. Cái đàn bên đây là đàn cò. Kéo. Còn cái đàn bầu là đàn 1 giây. Đây là đàn tranh, đúng không? Đúng luôn, đàn tranh chính xác. 12 nhạc cụ. Các bạn, đây là cái đàn guitar phím lõm. Guitar phím lõm là đàn guitar dành để gọi là đặc trị cho cái dòng nhạc đó, cho đàn ca tài tử đó. Mà nó có 5 giây thôi, còn cái đàn tay băng cầm mình là nó có 6 giây. Ủa đàn vĩ cầm mà cũng có trong đàn ca tài tử đó ta. Hơi lạ ha. Giờ mình mới biết luôn là cái đàn vĩ cầm là cái đàn violon đó, là cũng có trong cái hệ 12 nhạc cụ của đàn ca tài tử hả ta. Các bạn, còn đây là cái đàn sến. Cái đàn sến thì nó hơi giống như cái đàn hơi giống cái đàn nguyệt, cái đàn kìm, nhưng mà nó là dạng nó giống như cái bông hoa mai. 1 2 3 4 5 7 cánh, 2 3 4 6 cánh, 6 cánh. Từ năm mấy? Từ năm 1930 ạ. Thưa quý vị các bạn, như vậy là từ khoảng năm 1930 trở đi thì trong cái bộ mà nhạc cụ đờn ca tài tử mới có thêm 3 cái loại đàn là đàn Hạ Uy Di đó, đàn violon và cái đàn guitar phím lõm, đúng không? Dạ. Còn trước đó là không có. Dạ, trước đó chỉ có nghĩa là như vậy, trước đó chỉ có bộ chính nhạc cụ thôi. Dạ. Rất là hay nha, chứng tỏ là cái đờn ca tài tử
của Nam Bộ nói chung, của Việt Nam mình nói riêng và của Việt Nam mình nói chung thì là một cái sự sáng tạo mà qua theo thời gian, theo không gian rất là đặc biệt. Từ 9 nhạc cụ mà tới bây giờ đã thành 12 nhạc cụ, trong đó là có những cái nhạc cụ mà của nước ngoài. Hạ Uy cầm thì là xuất phát từ chắc là Hạ Uy Di. Hạ Uy Di là Hawaii đó bà con. Còn cái đờn guitar phím lõm nó xuất phát từ cái gốc nó là từ Tây Ban cầm, tức là Tây Ban Nha. Đó. Còn cái violon thì xuất phát từ đâu ta? Ý hả? Hay Pháp? Nó cũng từ châu Âu. Bây giờ thôi chắc chúng ta đi vào trong đây có một cái công trình nữa mà cũng cái công trình này đó là cái giống như cái viện bảo tàng thu nhỏ của nghệ thuật đờn ca tài tử Nam Bộ, tài tử Nam Bộ và cải lương. Thấy đâu kia có mấy người ngồi phải không? Đây giống như mấy cái tượng sáp á. Đây gọi là tổ hợp đờn ca tài tử Nam Bộ. Đó, và chúng ta có thể thấy là đây có người ca nè, rồi có người đàn nè. Đây là cái đàn do mình thuộc rồi nha. Cái đàn này là cái đàn tranh nè, cái đàn kế bên đây là cái đàn sến nè. Cái đàn này là đàn nguyệt hay gọi là đàn kìm. Còn cái đàn của anh Nâu Nâu đó đang ngồi đó là cái đàn guitar phím lõm. Còn cái đàn này gọi là đàn cò. Đúng thì mọi người sửa giùm mình. Đây là hình ảnh của ông Lê Tài Khí. Đó. Đây ông Lê Tài Khí chính là thầy của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu và là người đã khai sinh ra trường phái cổ nhạc Bạc Liêu. Có thể nói đây là ông tổ của trường phái cổ nhạc Bạc Liêu, ông Lê Tài Khí. Hội thảo khoa học về đức nghệ nhân Nguyễn Quang Đại. Ở đây toàn là những cái nhân về nghệ sĩ Bạch Huệ nè, nghệ sĩ Vũ Ba. Có rất nhiều luôn nè, các nhạc sĩ cổ nhạc trong những cái thập kỷ 40, 50, 60, 70. Có những cái bài báo lưu giữ từ rất xa luôn. Đàn gáo là nhạc cụ sử dụng trong đờn ca tài tử Nam Bộ. Đàn gáo là làm từ chất diều lại. Đây, đờn ca tài tử đây chúng ta thấy hình ảnh mình nhìn là biết liền đây là nhìn giống Út Đà Ôn, nghệ sĩ Thái Đắc Hàng. Là người sáng tác ra điệu nói thơ Bạc Liêu năm 1908. Đây hình ảnh của ông cố nhạc Cao Văn Lầu, sinh năm 1890 và ông nó mất năm 1976, ông còn 86 tuổi rồi. Như vậy là người ta nói là Bạc Liêu tức là cái nôi của đờn ca tài tử Nam Bộ thì nó hoàn toàn là không có cái gì là quá lời hết. Chúng ta có thể nhìn thấy cái lịch sử của các cái bậc tiền bối. Thấy cao không thấy luôn. Như trên đó là Lê Tài Khí đúng không? Đây là hình ảnh của những đại lão tiền bối của cái đờn ca tài tử Bạc Liêu, nghệ sĩ Bảy Nam. Bảy Nam, Bảy Ngọc. Ban nhạc lễ Nam Bộ với Trong Văn Trong Võ. Đây nhạc sĩ Văn Dĩ, nổi tiếng với cây lục quyền cầm, tức là cái đàn guitar phím lỗ.
Đây là chúng ta cứ lõm là cái lục mình cầm nghệ sĩ văn dĩ cũng là một cái thầy đàn nổi tiếng. Đây nhớ là có cái phần mộ của nào chúng ta đi nhận. Như thật ra ở đây là cái nơi này là cái thật sự là nhà của nhạc sĩ, nhà của cố sĩ Cao Văn Lầu luôn á. Ừ. Đúng không? Cái này là nhà, xong sau này thì nhà nước, chính quyền địa phương mới coi như là biến cái nơi này thành một cái khu tưởng niệm luôn á. Để mình xem lại coi đúng không? Hình như chính xác là như vậy. Đó, nghe tiếng đờn ca văng vẳng. Phía bên công trình này thì chúng ta sẽ thấy là đây là nhà trưng bày nhạc sĩ Cao Văn Lầu và bản dạ cổ Hoài Lan, vọng cổ. Ở đây có nhang không? Có nhang ra mộ ở trong cái nhà tưởng niệm này. Đây là tổ hợp mỹ thuật sinh hoạt của gia đình nhạc sĩ Cao Văn Lầu tại tỉnh Bạc Liêu. Đó là cái nhà của nhạc sĩ ngày xưa mà họ hay sinh hoạt đờn ca tài tử ở đây. Cái hình ảnh này cũng là cái hình ảnh phía bên kia. Đây là một số cái tư liệu giới thiệu về sự phát triển của bản dạ cổ Hoài Lan và vọng cổ. Đầu tiên là soạn giả Trịnh Thiên Tư là bản dạ cổ Hoài Lan từ nhịp 2 lên nhịp 4. Ông là người phát triển nên cái bản dạ cổ Hoài Lan từ nhịp 2 lên nhịp 4. Còn soạn giả Lư Hoài Nghĩa là người phát triển cái bản vọng cổ từ nhịp 4 lên nhịp 8. Là danh ca Năm Nghĩa. Cái soạn giả Mộng Gân là phát triển cái bản vọng cổ dạ cổ Hoài Lan từ nhịp 8 cho nên tới nhịp 16. Ồ, hay quá ta.
Đây, còn đây là nghệ sĩ Trần Tấn Hưng hay là biệt danh là Năm Nhỏ, là người phát triển bản giọng cổ từ nhịp 16 lên 32. Ôi. Còn đây là nghệ sĩ Lý Khi, Ba Khi, người phát triển bản giọng cổ từ nhịp 32 lên nhịp 64. Độc đáo chưa bà con? Đó, tức là từ một cái bản dạ cổ Hà Lan gốc cách đây hơn 100 năm thì sau một số cái đời những cái nhạc sĩ mà xuất sắc thì họ phát triển lên thành từ 8 nhịp mà lên tới cuối cùng là 64 nhịp. Và kính thưa quý vị các bạn, thì thật ra thì cái khu tưởng niệm, khu lưu niệm của nhạc sĩ Cao Văn Lầu ngày trước thì nơi đây là thực chất nó là một cái khu mộ của gia đình của nhạc sĩ Cao Văn Lầu thôi, nhưng mà chính quyền địa phương tỉnh Bạc Liêu đã như là xây dựng thêm rất là nhiều công trình phụ, và trên một cái diện tích đất mở rộng khoảng 1,2 hecta này đã biến thành trở thành một cái khu lưu niệm, một khu tưởng niệm, và trở thành một cái di tích văn hóa phi vật thể. Dạ. Dạ, bên đó là cha và mẹ phải không? Không Dạ. bên này là cha và con. Dạ. Bên đây là cha và mẹ của ông, còn bên đây là vợ. Dạ, ở đây là có thị là bốn ngôi mộ, thì một ngôi mộ là của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu, và vợ của cố nhạc sĩ là bà Trần Thị Tấn. Còn bên kia là mộ của cha mẹ của cố nhạc sĩ, đó là tài tử đờn Cao Văn Giỏi, và bà Võ Thị Tài, tức là thân phụ và thân mẫu của cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu. Quý vị các bạn thân mến, nếu mà quý vị các bạn có dịp về Bạc Liêu thì đây là một cái nơi mà Coleman nghĩ rằng quý vị các bạn nên đến, bởi vì mình có thể nói nơi đây là một trong những một cái điểm đến, một trong những nơi mà có thể phải nói là có thể cho chúng ta một cái cảm nhận nó rất là sâu sắc về cái nôi của đờn ca tài tử Nam Bộ ở tại đất Bạc Liêu này. Và cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu là một cái người đã có cái đóng góp rất là to lớn cho cái nghệ thuật dân tộc truyền thống của Việt Nam mình nói chung, cũng như là cái đờn ca tài tử Nam Bộ nói riêng. Có rất là nhiều thứ mà mình cũng không thể kể hết được, nhưng mà những ai yêu thích đờn ca tài tử Nam Bộ, yêu thích những cái điều đặc sắc của âm nhạc dân tộc và văn hóa dân tộc, văn hóa cổ truyền của mình, thì nếu các bạn có dịp về Bạc Liêu thì hãy ghé đến đây một lần. Đến đây thì comment chào tạm biệt quý vị các bạn. Show diễn cuộc đời có mặt tại Bạc Liêu vào tháng 2 năm 2021. Hôm nay là ngày 25 tháng 2 năm 2021, và ngày mai thì vào lúc 18 giờ tối
ngày 26 tháng 2 năm 2021 thì chương trình Show diễn cuộc đời cùng với chị tài nữ Ngọc Cần, đó, một cái nữ tài nhân đàn kìm có thể nói là giỏi nhất hiện nay. Chương trình Show diễn cuộc đời sẽ thực hiện một chương trình cho chị, và chị cũng là một người con của Bạc Liêu này, nhà chị tại Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu. Và cũng cầu mong rằng các bậc tổ nghiệp cũng như là cố nhạc sĩ Cao Văn Lầu phù hộ cho con để chương trình ngày mai được diễn ra tốt đẹp và nhận được sự ủng hộ thương mến của rất đông đảo quý khán giả. Xin chào tạm biệt.